Hello, Lị xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Lị sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa tulip búp ghép cánh có nẹp kẽm và một mẫu tulip nở. Thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cả hai mẫu hoa tulip này để các bạn hoàn thành nha. Và để chuẩn bị móc hoa tulip này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, mình hướng dẫn cho các bạn bằng len Milk Cotton mát đen loại 50g. Đây là mã màu 37 màu xanh mình sử dụng làm chiếc lá. Và còn phần màu hoa thì các bạn sẽ chuẩn bị màu tự do nha. Hoa tulip nó rất nhiều màu. Rồi còn phần màu vàng tươi này là mình chuẩn bị làm cái phần nhụy này nè các bạn. Đó thì những tông màu để chúng ta móc hoa tulip thì các bạn sẽ tùy chọn nha. Mình hướng dẫn cho các bạn là len Milk Cotton mát đen, cỡ sợi là 2mm, cho nên mình sử dụng kim móc là 2.5mm các bạn nha. Đây đầu 2.5mm để chúng ta móc được cái kích cỡ bông như vậy. Và về cái phần nhụy nè, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len màu vàng để chúng ta tạo phần nhụy cũng được, hoặc các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái nhụy mà bán sẵn đó các bạn. Nhụy này á, thì để lên nó cũng thực tự nhiên giống như hoa thực vậy đó, mà nó lại rẻ và nhanh nữa. Thì cái tép nhụy nhỏ này các bạn sẽ chuẩn bị được 2 bông hoa. Và cái nhụy này thì mình được bán ở shop nữa, thì các bạn sẽ kích vào link Shopee hoặc Lazada là mình sẽ có bán cái nhụy này các bạn nha. Nhụy này mình có thể làm được rất nhiều hoa. Và để chuẩn bị hoàn thành cho cái mẫu tulip này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái kẽm. Đây là kẽm thân nè, còn một cái kẽm nữa là kẽm nẹp lá đó, gọi là kẽm si, kẽm tạo cành đó. Hai loại kẽm này để chúng ta tạo hình cái phần hoa tulip nha. Đó, thì toàn bộ những dụng cụ và nguyên liệu này đều có bán ở shop hết. Đều để cái link ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào link Shopee hoặc là Lazada để chọn mua những dụng cụ và mã màu len mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái mẫu hoa tulip này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với Liễu nào. Đầu tiên các bạn sẽ móc cái cánh hoa nhỏ trước, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên 1 xích, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Xong 13 mũi móc xích rồi, các bạn bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này cho mình một mũi đơn. Chân thứ ba mũi nửa kép. Chân thứ tư mũi kép. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình các chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi kép nha. Mũi kép thứ ba, mũi kép thứ tư, 5, mũi kép thứ 6. Các bạn sẽ móc liên tiếp, còn lại 3 chân cuối thì chúng ta dừng lại nha. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 2, 4, 6, 7 mũi kép liên tiếp. Rồi còn lại 3 chân móc cuối này, các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép trước, rồi đến một mũi đơn. Và chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây 4 mũi đơn vào chung một chân móc. 1, 2, 3, 4. 4 mũi đơn vào chung một chân móc rồi. Đến cái đoạn mép trái này các bạn sẽ móc tương tự giống như mép bên phải, tức là mũi nào đơn thì các bạn sẽ móc đơn, nửa kép thì các bạn móc nửa kép. Thì ở chân đầu tiên này của mép bên trái này các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn, đồng thời kẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong chân móc. Mũi thứ hai là mũi nửa kép. Rồi mũi thứ ba trở đi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 7 mũi kép ở 7 chân móc. Đó, các bạn móc đối xứng giống như bên phải nha. Và các bạn muốn cái cánh tulip của mình nó nở to á, thì móc cái mũi kép ở đoạn giữa này nè. Các bạn sẽ kéo dài tay chút xíu,
cái mũi kép này các bạn kéo dài tay cỡ khoảng là chiều cao nó khoảng là 1.3 đến 1.4 cm á, thì cái cánh hoa của mình nó sẽ tròn nha. Còn mình móc ngắn ở cái đoạn này thì cái cánh của mình nó sẽ hơi dài dài. Sau khi các bạn móc xong liên tiếp 7 mũi kép, 2 4 6 7, 7 mũi kép liên tiếp ở 7 chân móc rồi. Còn lại 2 chân cuối chúng ta sẽ móc hạ xuống là mũi nửa kép nha. Rồi còn lại chân cuối cùng này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Để kết thúc xong cái phần cánh này, chúng ta móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này, kéo lên qua. Đó là mình đã xong hàng đầu tiên nha. Rồi bắt đầu đến hàng thứ hai, các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn kẽm. Đây là cái cánh nhỏ thì các bạn sẽ cắt cho mình đoạn kẽm có chiều dài là 20 cm nha, để chúng ta nẹp vào cái phần viền của cánh hoa cho nó cứng cáp. Đưa đoạn kẽm vào, móc lên một mũi móc xích. Rồi bẻ cái đoạn kẽm cong lên xíu nè các bạn. Đó, cong như vậy đó, khi trong quá trình móc á, nó sẽ không có bị tuột kẽm ra. Tại chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi các chân móc tiếp theo các bạn móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Đó, nếu các bạn muốn cái cánh hoa tulip của mình tròn thì các bạn thay thế mũi đơn này bằng mũi nửa kép, thì cái cánh tulip của mình nó sẽ tròn bầu bầu, nó đẹp hơn. Còn đây là mình móc cái mũi kép của mình ở hàng thứ nhất nè, nó có chiều dài, nó dài cỡ 1.4 cm rồi, thì cái đường viền thứ hai mình móc mũi đơn cho cái tulip của mình nó cân xứng nha. Còn nếu các bạn móc cái hàng kép này nó ngắn á, thì hàng thứ hai các bạn điều chỉnh qua mũi nửa kép để cho cái cánh hoa của mình nó tương xứng nha. Rồi các bạn sẽ viền đều như vậy cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, đều cho hết phần cánh này luôn. Thì tổng các bạn móc viền hết là 25 chân móc cho 25 mũi đơn nha. Rồi các bạn sẽ viền tiếp như vậy cho đến cái đầu nhọn này nha. Đến cái phần đầu nhọn này là các bạn cũng viền đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn hết nha, không bỏ sót chân móc nào hết. Đó, các bạn cứ viền đều như vậy cho mình cho đến cuối cánh hoa luôn nha. Và nhớ cái phần bo này các bạn phải móc chặt tay á, để cái đoạn nẹp kẽm của mình nó không có bị lộ kẽm ra nha các bạn. Rồi các bạn móc đến chân cuối cùng này bằng mũi đơn hết cho mình nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là chúng ta được 25 mũi đơn ở 25 chân móc rồi. Thì mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Chúng ta kéo lên qua luôn, siết chặt lại. Và để cái đoạn kẽm này nó không có bị lộ thì các bạn sẽ vòng cái sợi len xuống dưới đoạn kẽm rồi vòng lên một cái, chúng ta móc một mũi dời qua nữa. Rồi và cắt len, và các bạn sẽ dùng cái sợi len này quấn quanh cái đoạn kẽm cho mình khoảng tầm 1 cm để nó khỏi bị tuột đó các bạn ha. Rồi các bạn quấn như vậy 1 cm rồi mình tách cái kẽm này ra nè, cho cái sợi len vô, xong rồi xoắn cái đoạn kẽm này lại. Đó là sợi len của mình nó không bị bung bị tuột ra nữa nha các bạn. Rồi mình sẽ bẻ cái cánh hoa ra như vậy. Đó là chúng ta đã xong một cánh hoa tulip size nhỏ nha. Các bạn sẽ móc thêm 2 cánh nữa là chúng ta sẽ có 3 cánh size nhỏ nha. Và nhớ là bẻ cái phần thuận này ra bên ngoài, cái phần len ngược này nó sẽ úp vào bên trong đó ha. Chuẩn bị len để chúng ta móc cái phần cánh lớn. Cánh lớn thì các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt và móc lên 15 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 mũi móc xích. Xong rồi bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Chân thứ ba mũi nửa kép. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi kép tương tự như cánh nhỏ vậy các bạn, và chừa lại 3 chân cuối để chúng ta sẽ bắt đầu hạ cái phần cánh xuống nha. Đó, các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 9 mũi kép ở 9 chân móc ha. Rồi cứ móc tiếp theo như vậy cho còn lại 3 chân cuối, các bạn dừng lại nha.
Rồi, xong 9 mũi kép liên tiếp ở 9 chân móc rồi. Còn lại 3 chân cuối này, các bạn sẽ móc hạ xuống cho mình là mũi nửa kép đầu tiên nè. Rồi, tới mũi đơn thứ hai. Còn lại chân cuối cùng này, các bạn sẽ móc vào đây là 4 mũi đơn vào chung một chân móc. Tương tự như cái cánh hoa nhỏ đó các bạn. Đây, 4 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Xong rồi các bạn cũng móc cái mép bên trái nó tương tự giống như mép bên phải vậy. Đó là chân đầu tiên này, một mũi đơn. Chân thứ hai, một mũi nửa kép và nẹp luôn cái sợi len thừa vào nha. Rồi, 9 chân móc liên tiếp này, các bạn sẽ móc cho mình là 9 mũi kép. Và nhớ là kéo dài tay cái đoạn mũi kép này nha, để cho cái cánh hoa của mình nó được bầu, nó tròn hơn. Đó, các bạn sẽ móc liên tiếp 9 mũi kép, còn lại 2 chân cuối các bạn dừng lại nha. Mình đã móc xong 9 mũi kép rồi, còn là 2 chân cuối này, các bạn sẽ móc vào chân con cuối này là một mũi nửa kép và chân cuối cùng này là một mũi đơn. Và kết thúc hàng các bạn cũng móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Đó, tương tự như cánh nhỏ vậy thôi chứ nó không có gì khác cả, nó chỉ khác cái mũi móc xích nó tăng hơn thôi. Và chúng ta cũng chuẩn bị một cái đoạn kẽm có chiều dài là 20 cm để các bạn nẹp vào cái đường viền thứ hai này nha. Rồi, công thức nẹp đường viền cũng tương tự như cánh hoa nhỏ. Đó là các bạn cũng móc lên một mũi móc xích và móc đều mỗi chân móc một mũi đơn cho mình nha. Đó, các bạn sẽ móc đều liên tiếp là 29 mũi đơn ở 29 chân móc. Tương tự như cánh hoa nhỏ vậy thôi. Đó, các bạn cứ nẹp đều cho mình cho hết cánh hoa này nha. Đến cái phần đầu nhọn này các bạn cũng móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy, hết cho đến chân cuối này nha các bạn. Rồi mình đã viền xong cái phần cánh hoa bằng mũi đơn. Mỗi chân móc là một mũi đơn hết nha. Tổng là 29 mũi đơn ở 29 chân móc. Và các bạn cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Kéo len qua. Rồi vòng len qua cái đoạn kẽm này một cái và mình sẽ móc thêm một mũi dời nữa. Siết chặt cắt lên và chốt lên tương tự như cái cánh hoa nhỏ mình vừa hướng dẫn đó các bạn ha. Đó. Rồi các bạn cũng quấn len tương tự như vậy nha. Rồi tách kẽm ra cho sợi len vào. Rồi quấn đoạn kẽm lại. Rồi và các bạn sẽ cắt tỉa cái sợi len và đoạn kẽm này cho bằng lại để chúng ta quấn vào trong cái cánh hoa cho nó đẹp nha. Đó là chúng ta đã xong một cái cánh hoa. Bẻ cái phần thuận này ra phía bên ngoài luôn các bạn nha. Đến phần chúng ta móc chiếc lá, các bạn chuẩn bị cho mình sợi len màu xanh nha. Tạo cho mình một nút thắt. Siết chặt và móc lên 29 mũi móc xích. Rồi các bạn cứ móc tiếp theo đủ 29 mũi móc xích nha. Xong 29 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ cắt cho mình một cái đoạn kẽm có chiều dài có tầm 40 cm. Kẽm mình mua về nguyên thủy nó là chiều dài như vậy, các bạn sẽ cắt đôi ra cho mình nha. Đó, cắt đôi đoạn kẽm ra cho mình thì nó sẽ có chiều dài là 40 cm như vậy. Rồi các bạn sẽ nẹp vô trong cái đoạn kẽm này để chúng ta móc phần chiếc lá cho nó cứng cáp nha. Rồi bắt đầu các bạn bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này cho mình là một mũi đơn trước nha. Rồi kẹp cái đoạn kẽm này luôn và vẽ đoạn kẽm này cũng cong tương tự giống như phần cánh hoa mình hướng dẫn đó các bạn, để cho khi mình móc á, nó không có bị tuột nè. Đó, nó cong lên như vậy nha. Rồi đến tới chân thứ hai, móc tiếp cho mình một mũi đơn. Chân thứ ba, mũi nửa kép. Chân thứ tư, mũi nửa kép. Đó là mình đã móc xong 4 chân móc rồi ha. Bắt đầu đến chân thứ 5, các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép. Chân thứ 6, một mũi kép. Đó, các bạn sẽ móc liên tiếp mỗi chân móc một mũi kép cho đến chân còn lại 5 chân cuối các bạn sẽ chừa lại cho mình nha. Sau khi chúng ta móc xong 19 mũi kép liên tiếp ở 19 chân móc. Rồi còn lại 5 chân cuối này các bạn sẽ hạ xuống từ từ để cho cái chiếc lá của mình nó tạo cái độ nhọn đó các bạn ha. Rồi 5 chân cuối này các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 2 mũi nửa kép trước, một mũi nửa kép đến một mũi nửa kép thứ hai.
Rồi, hai chân móc tiếp theo là 2 mũi đơn, 1 mũi đơn, chân kế tiếp 1 mũi đơn nữa. Rồi còn lại chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi mình bẻ gập cái đoạn kẽm này qua phía bên này. Đó, để khi mình móc là cái đoạn kẽm này nó song song theo mép bên trái, tương tự như mép bên phải. Đó, các bạn cũng móc công thức y chang như vậy nha. Rồi lúc quay qua bên phải này, các bạn móc vào chân đầu tiên này cho mình 1 mũi đơn nè. Nhớ là bẻ cái đoạn kẽm cho nó bằng lại theo cái tay móc của mình nha. Rồi chân thứ hai 1 mũi đơn. Chân thứ ba mũi nửa kép. Chân thứ tư mũi nửa kép. Chân thứ năm là mũi kép. Rồi bắt đầu từ chân thứ 5 này trở đi, các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 19 mũi kép ở 19 chân móc nha. Tương tự như mép bên phải vậy đó các bạn. Rồi các bạn móc đến chân thứ 19 rồi chúng ta dừng lại nha. Mình đã móc xong 19 mũi kép ở 19 chân móc đối xứng như mép bên phải rồi. Thì còn lại 4 chân cuối này, các bạn sẽ hạ xuống cho mình. Đầu tiên là mũi nửa kép trước, để cho chiếc lá nó bắt đầu nó thon thon lại đoạn dưới đó các bạn. Rồi đến chân thứ hai cũng là mũi nửa kép nha. Rồi còn lại 2 chân cuối này, các bạn sẽ móc cho mình là 1 mũi đơn. Rồi chân cuối cùng cũng là 1 mũi đơn. Xong rồi các bạn kết hàng lại bằng 1 mũi dời vào ngay mũi đơn đầu tiên của cái mép bên phải này. Đây, kéo lên qua nha. Đó, rồi các bạn đừng có cắt len vội mà chúng ta sẽ vòng sợi len này qua 2 cái kẽm rồi vòng lên một cái nữa. Mình mới móc 1 mũi dời qua. Để như vậy á, cái đoạn kẽm của mình nó sẽ không có bị lộ đây các bạn thấy ha. Đó, khi các bạn kéo nó ra thì nó sẽ không có bị lộ len, bị lộ kẽm ở cái đoạn dưới đó các bạn. Đó là một cái điều hay khi mình móc chiếc lá đó các bạn ha. Rồi mình cũng xoắn lại cỡ tầm 1 cm rồi chúng ta cắt lên nha. Và lưu ý khi các bạn móc xong các bạn phải nắn chỉnh cho chiếc lá của mình nó bằng. Và cái đoạn này nè, cái đoạn ngay cái cúc bo này, rất nhiều bạn hay mắc cái lỗi là móc xong nó hay bị lộ kẽm cái đoạn này ra đó, nó sụp xịt chiếc lá là nó hay bị lộ kẽm. Thì các bạn sẽ dùng tay bóp cái đoạn kẽm này cho nó nhỏ lại, và cái đoạn len này các bạn sẽ miết cho nó bằng, nó bằng như vậy á. Các bạn nhìn thấy nó không có bị lộ kẽm ở cái đầu này. Đó, đó là cái điểm tuyệt chiêu mình hướng dẫn cho các bạn khi các bạn móc chiếc lá nó không bị lộ kẽm đó nha. Đến đoạn cuối này các bạn cũng dùng len quấn cho mình cỡ 1 cm nha. Rồi tách cái đoạn kẽm này ra, cho sợi len vô và quấn kẽm lại là nó không có bị tuột sợi len ra các bạn nha. Đó là mình đã hoàn thành xong một chiếc lá tulip rồi nè. Đến cái đoạn làm nhụy của hoa tulip thì nhụy mình sẽ có 2 cách. Một là chúng ta sẽ quấn cái nhụy nó bằng kẽm và bằng len như thế này. Hai là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái nhụy sẵn. Đó, nhụy sẵn này thì nó tiện hơn và nó nhanh hơn. Và mình cũng có bán ở Shopee đó các bạn. Thì mình giới thiệu cho các bạn cái nhụy màu vàng này để chúng ta trang trí vào trong cái tulip nở, nó cũng rất là đẹp đó các bạn. Rồi thì mình hướng dẫn cho các bạn tiếp cái cách thứ hai, đó là cái cách quấn kẽm vào trong sợi len để cho tạo một cái nhụy của hoa tulip nha. Rồi các bạn sẽ lấy cho mình cái sợi len màu vàng để chúng ta bắt đầu tạo nhụy nha. Đây mình hướng dẫn các bạn tạo nhụy này. Cắt cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 15 cm ha. Rồi chuẩn bị một sợi len màu vàng. Các bạn sẽ giữ tay ở một đầu này. Đó, khoảng là 1/3 của đoạn kẽm, và một tay chúng ta sẽ cầm cái sợi len màu vàng này. Rồi các bạn sẽ quấn, đó, dùng tay các bạn sẽ quấn cái đoạn kẽm này cho mình, nó khoảng tầm là 20 vòng nha, 20 vòng trên cái đoạn kẽm. Đó, các bạn cứ quấn nó lại dài dài thôi, các bạn đừng có quấn tròn quá thì nó sẽ hao len và nó tạo cái độ tròn của cái phần nhụy thì nó sẽ không đẹp.
Đó, quấn cỡ tầm là 15 đến 20 vòng thôi các bạn, tùy cái tay quấn của các bạn nha. Và đùng cho cái đoạn mà mình quấn này cho nó chắc là nó đừng có bị lộ kẽm. Rồi cầm hai cái ngón cái này các bạn này, cong lại đó, cua lại như vậy là nó đã tạo được một cái đoạn nhụy rồi các bạn. Rồi dùng tay cầm cái đoạn nhụy này các bạn sẽ xoắn đó, xoắn lại và bắt đầu mình sẽ cắt cái đoạn len thừa này bỏ đi, cắt bỏ đi ít thôi các bạn nha, chút xíu thôi. Rồi chừa lại như vậy. Tại vị trí này dùng cái đoạn len dài này các bạn sẽ quấn chặt đây, quấn chặt cái đoạn kẽm và quấn lại xuống luôn nha. Đó, các bạn sẽ quấn đều tay cho mình dài xuống khoảng tầm là 6 cm ha. 6 cm là mình đã tạo xong một cái đoạn nhụy của hoa tulip. Đó, xong rồi tách cái đoạn kẽm ra, cho xì len vào 2 vòng. Đó, và xoắn cái đoạn kẽm lại. Thế là mình đã tạo xong một cái nhụy rồi đó các bạn. Rồi các bạn sẽ cắt len và cắt nhụy cho nó gọn để chúng ta quấn vào trong cái thân tulip cho nó đẹp cái hoa nha. Rồi cái nhụy đây lúc mình quấn á, nó còn rộng rộng này, các bạn sẽ bóp cái phần nhụy này nhỏ lại xíu nè. Đó, dùng tay bóp cái nhụy này cho nó nhỏ lại. Đó, rồi một cái hoa tulip thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tầm 3 đến 4 nhụy như vậy ha. Các bạn chuẩn bị nhụy vàng hoặc nhụy nâu cũng được, tùy theo cái hoa tulip mà mình phối nha. Rồi, chuẩn bị chúng ta sẽ ghép cánh nào. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 cánh hoa size nhỏ, 3 cánh hoa size lớn và một thân kẽm, một chiếc lá để chúng ta tạo hình cái hoa tulip. Bóp trước nha. Toàn bộ cánh hoa các bạn đều sẽ bẻ cái phần thuận nó ra bên ngoài và phần ngược nó sẽ quay vào bên trong. Rồi chuẩn bị một thân kẽm để chúng ta tạo hình cái bông hoa tulip bóp trước. Và các bạn sẽ dùng keo để chúng ta chích cho các cái cánh hoa này nó khớp lại với nhau nè. Rồi các bạn sẽ cho keo nến vào đây một chút xíu ở cái phần mép bên này nè các bạn sẽ cho một ít vào đây nha. Đó, rồi mình sẽ áp cái cánh hoa nhỏ này vào một chút xíu thôi đó các bạn, ở cái phần cánh nhỏ thôi nha các bạn ha. Đó, áp chút xíu vậy thôi. Tiếp tục tới cái cánh bên này thì các bạn sẽ áp nó chồng lên. Một mí này chồng lên thì mí bên này là chồng xuống, nó sẽ so le nhau như vậy đó các bạn. Đó, các bạn sẽ áp cho nó so le lại với nhau nha. Rồi chúng ta cũng cho keo tiếp vào tới cái mí bên này để mình ráp tới cái cánh kia một ít thôi, ở cái phần mà nửa mép dưới thôi các bạn nha. Đây các bạn sẽ áp cho cái mép này nó sẽ đè chồng lên cái mép cánh hoa còn lại. Đó, giữ chút xíu cho nó khô keo đã các bạn nha. Rồi còn lại cánh cuối cùng và cánh đầu tiên. Cánh cuối cùng nó đang ở mép dưới thì nó tiếp xúc với cánh đầu tiên bên này nó phải ở mép trên, nó ngược lại như vậy các bạn nha. Cứ một mép bên này đang ở phía trên thì mép bên kia nó ở phía dưới để nó chồng lên nhau như vậy, nó tạo thành một cái búp đó các bạn. Đó, các bạn phải canh đúng cái trên cái dưới như vậy nha, cho nó vừa keo với nhau hết rồi, nó khô rồi thì các bạn mới chỉnh 3 cánh hoa nó bung ra ha. Rồi vừa khô keo hết rồi, các bạn sẽ cho cái đoạn kẽm đây nó vô giữa trong 3 cái cánh hoa đó các bạn nha. Đó, thọt nó vô giữa đây. Rồi giữ lại chút xíu nè các bạn. Đó, giữ lại chút xíu và các bạn sẽ nhỏ một ít keo vào ngay chỗ cái thân kẽm này. Kéo nó xuống để keo này nó sẽ giữ chặt vào trong cái phần nhụy này luôn các bạn ha. Đó, giữ chặt và nằm im trong cái phần thân kẽm, nó vừa tiếp xúc như thế này thôi. Đó, nó sẽ giữ keo nó nằm ở vị trí này thôi các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ ráp tiếp tới 3 cánh lớn bên ngoài. 3 cánh lớn ở bên ngoài này các bạn sẽ áp nó so le so với 3 cánh ở bên trong. Đó, các bạn sẽ áp nó so le như vậy nha. Áp 3 cánh nó vào trước. Đó, và nhớ là giữ cái phần trụ này cho nó chắc nè. Rồi. Đó, các bạn thấy 3 cánh này nó sẽ úp vào bên trong 3 cánh trong,
cho nó bo tròn vào như thế này. Rồi chúng ta sẽ lấy len và mình quấn nha. Rồi các bạn sẽ dùng tay giữ cái đoạn kẽm và 6 cái cánh hoa vào đây, giữ chặt, và chúng ta sẽ đưa cái sợi len xanh vào tại cái vị trí này tiếp xúc này. Các bạn sẽ giữ chặt cái sợi len xanh rồi mình quấn tại cái vị trí này thật là chặt nha. Quấn cho mình chặt phải tầm 4 đến 5 vòng. Đó, nhớ là phải giữ tay và siết cho thật chặt cái vị trí này lại cho mình trước. Đó, 4 đến 5 vòng cho thật chắc rồi thì các bạn sẽ quấn nó xuống nha. Đó, quấn dọc dọc nó xuống là các cái cánh hoa của mình nó đã chắc rồi đó các bạn, nó không có bị bung nữa đâu nha. Đó, tại vì mình quấn cái điểm tiếp xúc này thiệt là chắc chặt rồi. Rồi các bạn sẽ quấn cho mình nó có chiều dài cỡ tầm là 7 cm, 7 đến 8 cm. Rồi chúng ta sẽ ráp chiếc lá vào nha. Rồi các bạn sẽ quấn cho mình một đoạn dài như vậy nha. Rồi quấn đến chiều dài vừa đủ rồi, các bạn sẽ ráp chiếc lá vào. Đó, cái đuôi của chiếc lá nó sẽ vừa chạm với cái phần bông này là được ha các bạn. Rồi tại vị trí tiếp xúc này, các bạn sẽ quấn chặt cho mình khoảng tầm là 3 vòng để cái chiếc lá của mình nó tiếp xúc vào trong cái thân kẽm, nó không có bị bung nha. Đó, xài một thời gian là nó không có bị bung cái chiếc lá với cái thân kẽm này ra. Đó, các bạn sẽ lưu ý cái phần mà mình tiếp xúc này, nhớ là quấn chặt lại cho mình như vậy nha. Rồi còn đoạn cuối này các bạn sẽ quấn cho đến hết cành cho mình chặt tay như vậy là được ha các bạn nha. Quấn đến đoạn cuối rồi các bạn sẽ cho một ít keo vào để chúng ta cố định cái phần len vào trong phần thân kẽm cho nó không bị bung nha. Rồi mình cắt len và miết cái sợi len cho nó bo chặt vào trong cái thân kẽm là nó không có bung ra ha. Đó là mình đã xong một cái tulip búp búp. Đó, các bạn muốn bẻ cánh sao cũng được, còn cánh trong là nó cố định như vậy rồi, nó là búp. Còn cánh ngoài các bạn muốn bẻ sao ra cũng được, hoặc cho nó búp lại như vậy cũng được nha. Đó, rồi chúng ta sẽ chuẩn bị tiếp tới 6 cánh hoa và phần nhụy để mình làm tulip nở nè. Tulip nở thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 6 cánh lớn. Cánh lớn là cánh mà chúng ta móc 15-11 xích đó các bạn ha. Và tulip nở thì các bạn sẽ bẻ cái phần mà len thuận này, bẻ nó cong vô, và cái phần len ngược này nó sẽ ra phía bên ngoài nha. Đó là lưu ý cho tulip búp khác, tulip nở khác nha các bạn. 6 cánh bằng nhau và chung một công thức đó các bạn. Rồi về phần nhụy thì mình có hướng dẫn lúc nãy là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là nhụy có sẵn như này. Thì một tép nhỏ này các bạn sẽ chia ra làm được 2 bông nha. Đó, nhìn nó cũng cưng đó các bạn. Rồi, còn đối với cái phần mà nhụy mà chúng ta quấn sẵn này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 4 nhụy nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu làm tulip nở và một chiếc lá. Rồi cũng chuẩn bị cho mình một cái thân kẽm trước để chúng ta sẽ cho vào cái phần nhụy này. Đây, các bạn đưa cái đoạn kẽm và 4 cái nhụy này vào trước, vào cái vị trí này trước. Các bạn sẽ cho cái thân kẽm vào chính giữa 4 cái nhụy này trước. Đó, nó sẽ nằm ở chính giữa như vậy nha. Rồi, mình sẽ dùng sợi len màu xanh, mình quấn cố định cho 4 cái nhụy này nó chặt lại trước cái đã nè. Rồi, chặt như vậy rồi. Rồi các bạn sẽ ráp tiếp tới 4 cái cánh hoa vào đây. 4 cái cánh hoa thì các bạn sẽ cho cái phần nhụy này nó có cao độ, mà khi các bạn bẻ lên như vậy nè thì cái phần nhụy này nó sẽ nằm ở giữa cái cánh hoa như vậy nha. Đó, các bạn sẽ canh cao độ như vậy. Rồi các bạn sẽ áp 4 cánh hoa nó vào bên trong cho mình trước. Đó, nó khác với tulip búp là các bạn sẽ nhỏ keo, còn đối với tulip nở thì các bạn sẽ áp 3 cánh nó vào như vậy. Rồi chúng ta sẽ dùng sợi len này quấn chặt nó lại, siết chặt nó lại 2 vòng trước cho nó chắc chắn trước nha. Rồi các bạn sẽ áp tiếp tới 3 cái cánh còn lại ở phía bên ngoài. 3 cánh còn lại ở phía bên ngoài thì các bạn sẽ áp nó so le nha. Và lưu ý là phải so le cho mình ha, thì cái cánh hoa nó mới đẹp. Đó, một cánh này và một cánh so le bên góc này. Đó, bó chặt nó lại với nhau là các bạn sẽ thấy nó nằm so le nhau như vậy nha. Rồi chúng ta cũng dùng sợi len này giữ chặt 6 cánh hoa này và siết chặt lại. Đó, đẩy cho nó chặt vào. Trước tiên đẩy chặt thì chặt lại, rồi các bạn mới
dùng sợi len quấn thân đó, các bạn sẽ quấn nó lại chặt, thật chặt thêm cho mình 5 vòng nữa. Và nhớ là phải thật chặt nha. Cái đoạn này là các bạn phải quấn chặt, các bạn quấn lỏng là nó sẽ bị bung đó các bạn. Rồi cứ vậy là các bạn sẽ quấn xuống phía dưới cho mình cỡ tầm độ dài khoảng tầm là 7 đến 8 cm. Rồi các bạn cũng ráp chiếc lá vào tương tự như cái phần tulip bulb mình vừa hướng dẫn lúc nãy đó nha. Đó, các bạn hoàn thành xong là mình sẽ có được một cành hoa tulip nở các bạn ha. Rồi các bạn cứ quấn tới đoạn này là chúng ta sẽ ráp chiếc lá vào đây. Rồi các bạn sẽ quấn xuống đây và nhỏ keo ở đoạn cuối cùng này nữa là chúng ta đã hoàn thành nha. Rồi sau khi quấn kẽm xong đến đoạn cuối này thì chúng ta đã hoàn thành xong một cánh hoa tulip nở đó các bạn. Đó, thì các bạn sẽ chỉnh cho cái nhụy mình nó sẽ nằm xòe đều ra 4 góc như vậy nha. Rồi còn cánh thì các bạn sẽ có hai cách chỉnh, một là để cho nó nở tự nhiên ra như vậy, còn hai là khi các bạn chỉnh nở bung thì các bạn sẽ bẻ cái cánh nó ra như vậy nè. Đó, bẻ đều hết cho mình 6 cánh nó bung ra như vậy nha. Bẻ cho cái cánh mà nó nở bung tròn đó các bạn, đó đó là gọi là tulip nở bung. Đó, có nhiều cách để chúng ta chỉnh cái cánh hoa tulip của mình nó nở theo ý mình nha. Rồi, mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong hai mẫu tulip bulb và tulip nở rất là cưng và móc cũng nhanh các bạn ha. Rồi, bye bye các bạn. Nếu các bạn thấy video này hay nhớ cho Liễu xin một like với nha. Và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó thì Liễu sẽ trả lời để các bạn hoàn thành xong cái mẫu tulip này nha. Bye bye, see you.